Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 100, ngay khi Vương Lâm đi tới, cánh cửa tiến vào mộ Diệp Vô Ưu lập tức xuất hiện rung động, tất cả mau chóng tụ lại. Tuy nhiên, một chút rung động này vẫn chưa đủ để phá vỡ cánh cửa tiến vào mộ địa. Còn Vương Lâm vừa đặt chân tới đây, thân hình anh ấy đã chậm rãi tiến lên trước những ánh mắt dò xét của kẻ địch, nhất là Liễu Mi, cô ta hận Vương Lâm ra mặt. Trong số những kẻ ác, giờ khắc đó chỉ có duy nhất Chu Vũ Thái là vui mừng ra mặt mà thôi. Sau một hồi di chuyển, Vương Lâm thấy trước mắt mình là lão ăn xin, ngày nào thì lẩm bẩm nói, Vân Tước Tử tu vi vấn đỉnh lại có thể tiến vào Chu Tước Mộ, phía sau chắc chắn có mối liên hệ sâu xa. Dứt lời, Vương Lâm lập tức dừng lại trước người Vân Tước Tử, sau đó bàn tay vung lên, xung quanh người anh ấy rất nhiều tượng gỗ hiện ra. Làm xong, anh ấy liền đẩy nó về phía Vân Tước Tử trước ánh mắt lạnh lùng của lão rồi nói, tiền bối, lời hứa năm đó ta đã hoàn thành. Nói xong, Vương Lâm lập tức lùi về phía dưới đài cao hòa cùng với đám người xung quanh. Thế nhưng, thân hình vừa mới dừng lại, Vương Lâm phát hiện ra phía xa có một lão quái đang không ngừng dõi theo mình. Nhìn vào mắt hắn, Vương Lâm có một cảm giác đầy quái dị. Vô tình, anh ấy bị luồng thần thức kia đánh vào, trên miệng lẩm bẩm trong đầu nói, một ánh mắt đã khiến nội tâm ta dao động thế này, chỉ có một người, ma niệm đủ ti, Thác Sâm. Dứt lời, Vương Lâm lập tức nhìn thẳng vào mắt lão già kia. Vô tình, quang cảnh lại một lần nữa biến đổi, hư ảnh Thác Sâm cũng liền hiện ra. Không chậm trễ thu hồi ánh mắt, Vương Lâm chăm chú nhìn vào cánh cửa mộ địa. Sau một hồi lâu, cánh cửa tiến vào mộ địa lại một lần nữa rung động. Bất chợt, một tiếng nổ trầm thấp vang lên, cánh cửa trước mắt anh ấy đã ầm ầm vỡ nát. Thế nhưng đồng thời trên trời cao, khe nứt không gian lại rách ra ngày càng rộng. Thấy thế, Vân Tước Tử lão lập tức hành động. Không chậm trễ, lão cùng vài tên của tiên di tổng vận lực, sau đó tất cả đồng thời công kích cánh cửa trước mắt mình, hòng mở ra cánh cửa tiến vào mộ địa. Trước công kích đồng thời của rất nhiều người đánh vào cánh cửa trước mắt, chỉ thấy bùm một tiếng, thanh âm long trời lở đất vang lên. Tích tắc sau, chỉ thấy cánh cửa tiến vào mộ địa kia đã bị vỡ ra từng mảng. Không chậm trễ, thân mình Vân Tước Tử dẫn đầu lao đi. Đồng thời xung quanh, tất cả cũng lao theo, chẳng mấy chốc khi bước qua cánh cửa kia, một không gian mênh mông đã liền hiện ra. Nhìn kỹ lại mới thấy một tòa cung điện ở đó, nhanh chóng di chuyển, Vân Tước Tử liền bay tới chỗ mộ địa của Chu Tước. Nhưng cũng đúng lúc này, cung điện bỗng rung chuyển ầm ầm, từng đạo kim mang chói mắt phóng ra, tất cả phải lập tức lùi về phía sau. Theo bàn tay vài người kết ấn, một kim giáp đại hán đi ra chắn trước tòa cung điện. Thấy thế, Vân Tước Tử liền lao lên vượt qua thân ảnh đó. Đáng tiếc, người khổng lồ cũng không chặn được lão mà để lão tiến sâu vào cung điện. Nhìn Vân Tước Tử tiến vào, lão già cùng con khỉ kia cũng lao theo. Nháy mắt, trước tốc độ của cả hai, người khổng lồ cũng dễ dàng bị vượt qua. Nhìn thấy hai lão già kia vượt qua dễ dàng, Vương Lâm cũng hiểu cách thức để tiến vào. Tuy nhiên, Tử Tâm và Chu Vũ Thái bên cạnh anh ấy thì không hiểu. Ngay khi thân ảnh khổng lồ đó bổ xuống, nó lập tức chấn bay cả hai về phía sau. Chứng kiến sự tình, Kiếm Phong lập tức lên tiếng hỏi, Tàng Ngưu, ba người chúng ta liên thủ chống lại kiếm quang của gã đại hán kim giáp, ngươi thấy sao? Nghe lời này, Vương Lâm lập tức gật đầu đáp ứng. Thấy thế, Kiếm Phong gấp gáp nói, ta và ngươi ngăn cản kiếm quang, sư muội ta ở phía sau tiếp ứng. Không cần, ta trực tiếp đón đỡ kiếm quang, hai người các ngươi ở phía sau đi. Được, toàn bộ nhờ cậy vào Tăng đạo hữu. Lời hắn vừa dứt thì Vương Lâm đã phóng người đi dẫn đầu, theo sau là hai người Kiếm Phong và Liễu Mi. Vào một khắc trước khi ba người tới gần, đại hán kim giáp lập tức vung tay, quang mang sáng chói trên lưỡi kiếm tỏa ra liền bổ xuống phía dưới. Ình một tiếng, Vương Lâm gầm lên, anh ấy lấy ra pháp bảo để chống đỡ toàn bộ kiếm quang vừa bổ xuống. Nhìn Vương Lâm như vậy, Kiếm Phong cười xảo trá rồi nói, Tăng đạo hữu, Kiếm mỗ tới tương trợ. Dứt lời, hắn lao về phía Vương Lâm định lấy mạng anh ấy. Đáng tiếc, Vương Lâm đã phát hiện ra, khi Kiếm Phong gần tới, nam chính của chúng ta đã lấy ra bảo tháp chứa vấn đỉnh ý cảnh đón đỡ. Sau đó, thân hình anh ấy lập tức né tránh khỏi kiếm quang, đồng thời Vương Lâm cũng thu hồi bảo tháp và bay đi. Thấy thế, Kiếm Phong lập tức dùng ra pháp bảo đón đỡ kiếm quang, còn Vương Lâm, anh ấy nhân lúc đó lập tức phóng ra tượng gỗ chứa Tuế Nguyệt ý cảnh. Ngay khi làm chậm đối thủ, anh ấy đã xuất hiện sau lưng, rồi cầm tinh kiếm vung ra hai luồng ánh sáng về phía của cô ta. Làm xong, Vương Lâm lập tức phóng về phía tòa cung điện phía xa. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm gần đến nơi thì kiếm quang đã bổ xuống. Đối diện với nó, trong tay lập tức xuất hiện một cái rìu chiến va chạm cùng kiếm quang. Đồng thời, bảo tháp chứa ý cảnh vấn đỉnh cũng lập tức xuất ra. Mượn sự trì hoãn này, thân hình Vương Lâm như tia chớp lập tức biến mất, thoáng cái đã đi được vào bên trong cung điện kia. Vừa dừng lại, trên miệng Vương Lâm đã thổ huyết, không chậm trễ, anh ấy lập tức cho đan dược vào trong miệng rồi tiến sâu vào trong cung điện. Còn phía xa, Liễu Mi cùng Kiếm Phong thì đang vật vã chống đỡ kiếm quang đang bổ xuống, thì bất chợt kiếm quang cùng hư ảnh khổng lồ biến mất. Đến đây, trên bị Kiếm Phong thổ huyết, hắn ta giận dữ quát, Tàng Ngưu, ta nhất định phải khiến ngươi phanh thây vạn đoạn. Nếu không phải ngươi không có ý tốt, ba người chúng ta liên thủ thì sao phải như bây giờ? Ngươi và tên tiểu tử kia câu kết làm bậy, đừng cho là ta không nhìn thấy. Hãy nhớ năm đó, ngươi đã đáp ứng ta cái gì? Lời hắn vừa dứt thì không gian lại một lần nữa xoay chuyển. Lúc này, Vương Lâm đã đi sâu vào tòa cung điện cổ kính trước mắt. Một lúc sau, anh ấy mới dừng lại. Trước mắt Vương Lâm bây giờ là một bức tượng cao lớn.
Giật mình, Vương Lâm lẩm bẩm kinh hãi nói, Chu Tước đời thứ nhất Diệp Vô Ưu sao? Suy nghĩ Vương Lâm vừa dứt thì phía xa thanh âm Vân Tước Tử đã vang lên nói, vào đi. Nghe lời lão, Vương Lâm trầm ngâm một chút rồi liền tiến lên phía trước. Vừa vào, anh ấy đã thấy lão Vân Tước Tử ngồi thủ nạp dưỡng thương. Thấy Vương Lâm, lão ta nói, ta quả nhiên không nhìn lầm, người quả nhiên là người thứ ba tiến vào nơi này. Lão già kia đâu? Hắn bị ta dùng trận pháp vây khốn, giờ phút này hắn đang còn ở trong trận pháp, bản thân ta bị trọng thương, người hãy giúp ta lấy nó, ta không thể để Chu Tước Tinh tan vỡ. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu rồi nhìn về phía khối cầu đang tỏa ra ánh tím rực rỡ kia, suy nghĩ một chút, sau đó thân hình liền bay lên tiếp cận bức tượng. Tuy nhiên, ngay khi anh ấy lại gần thì bất ngờ anh ấy phát hiện ra thứ này là giả, không chậm trễ, anh ấy liền lùi lại. Thanh âm vang lên nói, vạn bối không muốn bỏ mạng ở đây. Tiền bối muốn chơi ta sao? Ngươi cũng nhìn ra rồi, nói cho ngươi biết, thứ kia chỉ là tinh dẫn mà thôi. Nếu ngươi giúp ta lấy tu tinh chi tinh, ta sẽ có trọng bảo tặng ngươi. Nếu tiền bối nuốt lời thì sao? Đem phương pháp sử dụng cái mũ rơm kia nói cho ta biết, xem như là vật đặt cọc được không? Đặt tay ở phía trên và gọi tên của ta là được. Ta từng nghĩ rằng tiền bối là ân nhân của ta, nhưng hôm nay ông làm ta rất thất vọng. Nói xong, Vương Lâm lập tức ngồi xuống, đồng thời anh ấy lấy ra thập tức hồn phiên để hàng trăm hồn phách bay ra bao vây lấy Chu Tước Tử. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc đó, cái gã sứ giả mà Thác Sâm phái đến bất ngờ đi ra, rồi cười một tiếng quái dị. Chớp mắt, chỉ thấy con khỉ trên vai lão đã phóng về phía Vân Tước Tử. Thấy vậy, Vân Tước Tử lập tức kết ấn, phù văn tỏa sáng lập tức đỡ lại một đòn của con khỉ đẩy văng nó ra xa. Xong xuôi, một màn vỗ mồm giữa hai lão già liền diễn ra. Tiếp theo, hai người lập tức động thủ, chuẩn bị một trận sống còn. Thế nhưng đúng vào lúc này thì nơi đây rung động, tu tinh chi tinh lại một lần nữa bắt đầu sụp đổ. Tại phía trên tòa bảo tháp nơi đỉnh đầu Diệp Vô Ưu bất ngờ xuất hiện một cái khe nứt khủng bố. Từ trên tay Diệp Vô Ưu, một quả cầu nhỏ liền bay ra. Nhận ra tu tinh chi tinh, Vân Tước Tử cùng con khỉ và lão già kia đã lập tức phóng người lên tranh đoạt, để rồi với tốc độ nhanh như cắt, con khỉ đã lấy được thứ đó. Đến đây, lão già cùng con khỉ cười lớn nói, ngày chủ nhân thoát vây đã ở ngay trước mắt rồi. Lời hắn vừa nói ra thì đột nhiên cả người hóa thành một bức tượng, rồi như khói bụi tan biến. Từ trong người lão, một lồng khí lãng đầu đỏ liền dung nhập vào con khỉ, biến tu vi của nó lập tức tăng lên vấn đỉnh hậu kỳ. Nhìn cảnh tượng ấy không chậm trễ, Vân Tước Tử lập tức ra tay chụp lấy, đáng tiếc vẫn bị hất bay. Đến đây, tinh thạch kia lập tức tránh né qua người Vân Tước Tử, rồi bay thẳng đến mi tâm của nam chính và dung nhập vào mi tâm của anh ấy. Thoáng vài giây sau, Vương Lâm đã ở trong một tòa cung điện rộng lớn, trước mắt anh ấy chính là Diệp Vô Ưu. Bất chợt, thanh âm lão vang lên nói, đợi người đã lâu rồi. Nghe vậy, Vương Lâm xoay người, trước mắt anh ấy thân ảnh to lớn kia đã rõ ràng hơn. Giật mình, Vương Lâm lẩm bẩm nói, Diệp Vô Ưu sao? Lời của anh ấy vừa dứt thì cũng là lúc thân ảnh kia cử động, trên tay Diệp Vô Ưu xuất hiện một đạo ấn ký, giống như chứa đựng cả tinh cầu bên trong. Đưa tay ra, thanh âm lão vang lên hỏi, ngươi có nguyện ý danh hiệu Chu Tước Dược vạn người ngưỡng mộ và tôn kính hay không? Lời lão vừa dứt, Vương Lâm liền đứng trước cảnh tượng từng tiếng hô vang lên không dứt. Một giây sau, ảo cảnh lại một lần nữa biến đổi, anh ấy tiến vào một không gian đen tối, bàn chân lạnh lùng tiến về phía trước lẩm bẩm nói, bước chân của ta sẽ không dừng lại ở một Chu Tước Tinh. Suy nghĩ vừa dứt, thanh âm Diệp Vô Ưu tiếp tục vang lên nói, ngươi có nguyện ý danh hiệu Chu Tước hay không? Vô số chân bảo sẽ mặc ngươi sử dụng, con đường tu hành không còn bất cứ trở ngại nào. Đáp lại, Vương Lâm đột nhiên ngưng thần rồi mở hai mắt đáp, ta không muốn. Dứt lời, bàn tay liền vung lên, kinh khí lập tức tản ra phá tan ảo cảnh. Đến đây thì hết tập 101 tinh nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.